Sân bay quốc tế Palanga là một trong 3 phi trường quốc tế chính của Lithuania, tọa lạc gần thành phố biển Palanga và phục vụ cả vùng cảng Klaipėda. Tuy quy mô không lớn như sân bay ở thủ đô Vilnius, Palanga lại có ưu điểm là gọn ghẽ, thanh nhã và dễ di chuyển. Nhà ga hiện đại, sáng sủa, thủ tục xuất nhập cảnh mau lẹ, ít cảnh xếp hàng dài. Không khí nơi đây yên tĩnh, hợp với phong vị của một miền biển thanh bình bên bờ Baltic. Sân bay có các đường bay thẳng đến nhiều nước Bắc Âu và Tây Âu như Na Uy, Đan Mạch, Anh Quốc, Đức, đặc biệt nhộn nhịp vào mùa hạ khi khách du lịch đổ về nghỉ mát. Khoảng cách từ sân bay vào trung tâm Palanga chỉ khoảng 7 km, đi taxi hay xe buýt đều tiện lợi. Tóm lại, đây là một phi trường nhỏ mà hữu dụng, giữ vai trò trọng yếu trong việc kết nối vùng duyên hải Lithuania với phần còn lại của châu Âu.